Chào các bạn nhá. Hôm nay mình sẽ mở hai hộp Refinery này. Wow, này đẹp không? Yeah, ok. Bắt đầu thôi. Ten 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 ten. Wow, bạn này đẹp không? Yeah. Ok. Ok, để rồi các bạn ơi. Wow. Là đẹp nha. Này. Ok. Ok. Nào, let's go. Cái này đi lui ra trái nha các bạn. Này bạn này. Wow, phải ra đi. Ha không tới nè. Come on, yeah.